5 căn biệt thự giá rẻ như cho nhưng không ai thèm ở Mỹ. Chào các bạn, mặc dù giá bất động sản hiện nay nằm ngoài tầm với của nhiều người, tuy nhiên đâu đó trên thế giới vẫn có những ngôi nhà được bán với giá chưa bằng một miếng bánh pizza hay một ly cà phê. Nghe rất hấp dẫn phải không nào? Chắc sẽ có nhiều bạn muốn biết đó là nơi nào để đến ngày đó tậu cho mình một căn nhà mơ ước. Tuy nhiên các bạn có nhớ câu của rẻ là của ôi không? Nếu bạn biết những điều kiện đi kèm, chắc chắn bạn sẽ không bao giờ muốn rơi đến nó đâu. Nếu đang tò mò về những điều mà thế giới hôm nay nói đến, các bạn hãy cùng chúng tôi xem video về 5 căn biệt thự giá rẻ như cho nhưng không ai thèm ở tại Mỹ để xem các bạn có muốn mua chúng không nhé. 5 căn biệt thự giá rẻ như cho nhưng không ai thèm ở tại Mỹ. 5. Những căn nhà giá $1 ở St. Louis, bang Missouri. Tại hầu hết các thành phố của Mỹ, với $1 bạn không thể mua được một tách cà phê, nhưng với số tiền này, bạn có thể mua được một căn nhà ở St. Louis, bang Missouri. Đây là những căn nhà bỏ hoang từ 5 năm trở lên, có diện tích dưới 140 m² và chỉ có giá $1. Điều kiện là bạn phải cam kết sửa chữa chúng. Các bạn có thắc mắc khoản tiền sửa chữa những căn nhà này là bao nhiêu? Một người đã mua 2 căn nhà tương tự nói rằng cô ấy phải tiêu hết 180.000 đô la Mỹ thì 2 căn nhà đó mới ở được. Và với 90.000 đô la Mỹ, tương đương 2 tỷ, đây là con số không nhỏ với hầu hết người dân Mỹ. Và đối với người Việt Nam chúng ta thì càng xa vời đúng không nào? 2. Biệt thự bán giá $10. Biệt thự có giá $10 nghe giống như giá bán của món đồ chơi mô hình các bạn nhỉ? Song đây là điều hoàn toàn có thật. Căn biệt thự cổ được xây dựng từ năm 1906, có giá khoảng 1,3 triệu đô la Mỹ, nằm ở bang New Jersey, Mỹ, với 6 phòng ngủ, 4 phòng tắm và được rao bán với giá chỉ $10. Tuy nhiên, để mua được nhà giá siêu hời, bạn phải chấp nhận một điều kiện kèm theo đó là sự chịu trách nhiệm di dời nó đến vị trí cách đó khoảng 400 m. Chính quyền địa phương sẽ hỗ trợ cho người mua thực hiện việc di dời là 10.000 đô la Mỹ. Nhưng theo một số công ty chuyên về di dời bất động sản, để hoàn tất công việc đối với căn biệt thự đồ sộ này, chi phí rơi vào khoảng 150.000 đến 200.000 đô la Mỹ. Nếu trong tài khoản của bạn có trên 5 con số 0, thì bạn có thể mua được căn biệt thự giá rẻ này. 3. Căn nhà giá trị €1, thị trấn Sambuca, vùng Sicily, Italy. Nhiều ngôi làng thị trấn ở Italy đang có nguy cơ bị bỏ hoang do dân số sụt giảm. Vì vậy, để thu hút nhiều người đến sinh sống, thị trấn biển Sambuca nằm ở vùng Sicily, Italy đang rao bán nhiều ngôi nhà với mức giá rẻ khó tin, chỉ từ €1, tương đương 26.000 đồng. Căn nhà có diện tích từ 40 đến 150 m². Tuy nhiên, để mua được những căn nhà này không phải điều dễ dàng. Bạn phải đầu tư €15.000, tương đương 386 triệu đồng để cải tạo căn nhà trong vòng 3 năm và sống tại đó trong 5 năm. Nếu không, bạn sẽ bị mất khoản tiền cọc €5.000, khoảng 184 triệu đồng. Đây là nhược điểm khiến những người mua nhà tỏ ra lưỡng lự trước khi đưa ra quyết định. 2. Buffalo, New York. Nếu như ở Việt Nam, một căn nhà hoang chả là vấn đề gì, bạn chỉ cần phá đi rồi dựng tạm một túp lều tranh, hay dùng ít tiền để xây căn nhà cấp 4, rồi từ từ dành dụm để dừng lại nhà. Còn nhà ở Mỹ, tiền xây đắt hơn tiền đất. Nhà kiểu Mỹ phải đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn về xây dựng. Tất cả những gì bạn cần làm là trở thành một công dân hợp pháp của thành phố, cam kết sống trong ngôi nhà mới ít nhất 3 năm và phải đầu tư một số tiền đáng kể vào việc cải tạo tu sửa. Vì là nhà bỏ hoang lâu năm nên hầu như bạn sẽ phải làm mới hoàn toàn với giá từ 40.000 đô la Mỹ, tương đương 920 triệu đồng. Đó là lý do vì sao người dân Mỹ không mặn mà với các ngôi nhà giá $1. Việc cải tạo những ngôi nhà này đã biến thành một cơn ác mộng tài chính đối với ai đã từng ham rẻ mà mua chúng. 1. Những ngôi nhà giá $1 ở Liverpool, Anh. Theo thống kê, có khoảng 200.000 ngôi nhà đã bị bỏ hoang ở Anh do tình trạng di cư ở tầng lớp lao động về các thành phố lớn để lập nghiệp từ những năm 70 đến những năm 90 của thế kỷ trước. Và chính phủ đang cố gắng thu hút dân cư di chuyển đến vùng ngoại ô của Liverpool bằng cách bán những ngôi nhà bỏ hoang chỉ với $1, khoảng 23.000 đồng. Tuy nhiên, các quy tắc để mua nhà tại đây khá nghiêm ngặt. Bạn cần phải là dân cư hợp pháp của thành phố và cam kết sống trong ngôi nhà ít nhất 5 năm. Ngoài ra, bạn phải tiến hành cải tạo theo tiêu chuẩn thành phố. Và điều bạn cần quan tâm là bạn có được bao nhiêu tiền để tu sửa ngôi nhà $1 này. Nó không rẻ như chúng ta tưởng đâu nhé. Giờ thì các bạn đã biết những ngôi nhà rẻ như cho này được bán ở đâu rồi nhé. Không biết có bạn nào muốn mua chúng không? Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé. Đừng quên like và share video để mọi người cùng xem. Và nhớ đăng ký kênh để được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!